Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, listen the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tặng tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sinh, tình thiên diệu pháp vương giáo đạo nhà môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đạo Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thua Sư Chế Đô Ye Ơ La Hơ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Sa Đan Thua Sư Chế Đô Ye Ơ La Hơ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tu Ya Đa Ya A La Ha Đế Tha Miao Tam Mô Đà Toa. Nam mô Tát Tát Tha Tu Ya Đa Ya A La Ha Đế Tha Miao Tam Mô Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. The 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual being. Wu shang sheng she wei miao fa, bai xian wan jie nan zao yu, wo xin jian wen dao shou shi, yuan jian ru lai shen shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sangha, and all good knowing advisors, Amitabha. Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位比丘、各位沙弥、各位沙弥尼、各位善知识，阿弥陀佛。Đức Phật Bồ Tát khen thưa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị chị trí thức A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Today is the 15th of November. In 2015, we're in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 180. We are discussing the wonderful, wonderful Dharma of the 12 conditioned links. Chúng ta đang giảng về cái pháp thập nhị nhân duyên. Cảm ơn con. Thank you very much. Okay. This Dharma here is designed to help the people who are confused open the wisdom. Cái pháp này rất là đặc biệt. Nếu quý vị gặp người nào mà bị mê muội thì giảng ta biết cái pháp này thì người ta sẽ khai mở trí huệ. Okay. So, for example, in Buddhism, in Phật giáo mình, when you meet someone who is angry, who is greedy, what do you teach him or her in order to help him or her overcome the anger? Greed, I'm sorry. Khi mà quý vị gặp trong Phật giáo chúng ta, khi quý vị gặp một người tham lam, thì dạy người ta cái gì để giúp người ta bớt cái lòng tham lam? What do you teach them? Yes. Bodhi, practice giving. Yes. Okay. What else? What else besides giving? What else do you teach? Yes. The antidote to anger is patience. No, greed. We're talking about greed right now. Yeah.
What do you teach people who are greedy? Những người mà lòng tham rất là lớn. Okay? For example, part of greed is sexual desire. Cái phần của cái lòng tham lam là chuyện tình dục. Yes or no? Don't look at me like that. As if you don't know. Oh, well. So when people are greedy, okay, they have high sexual desire, what do you teach them? Những cái người, you cannot teach them giving alone, that's not enough. Nếu cái người tình dục cao mà dạy ta bố thí thì nó hơi phiền, ta đòi hơi nhiều. They will make demands on you. Yes, phải không nhập chưa? Yes. So you can't, if people are greedy, some people it's okay to teach them about giving, but others who are like high in sexual desire, you talk them about giving, and they say, yes, I like to give. You my love. Mấy người tình dục cao mà nói ta khuyên ta bố thí, ta đương nhiên là tôi muốn bố thí cái tình thương của tôi. Nó phiền lắm, nó không có, it doesn't quite work very well. So what do you teach people? Anyone? Sarah is laughing. He says if you are overly sexed, it's not good for you. It ruins your reputation. It ruins your marriage. Not to Westerners. Người Tây phương không nghĩ như vậy thầy ơi. You're going to lose a lot of Westerners. Mahayana will have no chance to go to Westerners. Nếu như vậy, cái Phật giáo Đại Thừa không có cách nào có cơ hội mà tới với người Tây phương được hết. Okay? What do you teach them? And I'm coming to that. What do you teach to people who have a lot of anger? Những cái người mà hay nổi giận thì dạy họ cái gì? What about you teach people? What do you teach people who are stupid, confused? What do you teach them? Những người mà hay nổi giận, cơn sân hận rất là cao thì dạy họ cái gì? Giảng họ về cái gì? Những cái người mà ngu si mà dạy họ cái gì? I gave you the answer, one answer already. Well, people who are stupid, you teach them about cause and effect. Okay? Nếu cái vị gặp người ngu si thì dạy họ về cái nhân quả. In particular, if they're smart, teach them about the 12 condition links. Những cái người mà có trí thức, có trí thức, thì dạy họ về cái thập nhị nhân duyên. Okay? That's what we've been discussing. Mình đang giảng về cái phần thập nhị nhân duyên này. Okay? That's what you teach them. It will help reduce their stupidity. Người ta mà nghe cái thập nhị nhân duyên này từ từ nó thấm vào sẽ bớt cái ngu si của họ. Let it soak in, sink in. It will reduce their stupidity. That's what the Buddha says. Đức Phật dạy như vậy. Okay? Haven't tried it yet, so that's why I have to quote the Buddha only. Thầy chưa thử, thầy phải nêu Đức Phật ra để mà nói. Yes. Okay? What about greed? What do you teach people who are greedy? What about angry people? What do you teach them? Yes? Hello? Sao Thiện? Nói sao? Cuối cùng khuất phục bả chịu quy y là tu coi như cải ác tu thiện. Ba cái đó là dùng để mà kết hợp dài lại. Cha Master Siêu Hoa
She use the 3 dharmas to deal with these such people, the angry people or very, very deadly people. Yes, sir. When you teach about the hells. The hells. Okay. For people who are greedy, những người làm tham rất là lớn. Okay. You teach them about compassion, great compassion. Những người mà lòng tham lam dạy về cái lòng từ bi. That applies to people who are overly sexed as well, have high sexual desire. Teach them about compassion. Yes? Okay? Yeah. Cố gắng khuyến khích họ đi chùa, cúng Phật Đại Phật Bồ Tát, nghe pháp rồi thời gian từ cái tự ta tự giải quyết. She says that actually, in her experience, for the people who are greedy, it's very difficult to teach them about anything, let alone great compassion or compassion. She says what she does is that she encourages them to go to the temple and bow to the Buddha, sweep the floor, sweep the yard or whatever, and the blessing, recite the Buddha's name. Eventually, they understand. They reduce their greed. Đó rất là đúng. Rất là đúng. Because what the premise of her point here is that they need to have blessings before they can change. Okay. Cái cô Thư Hương nói rất là đúng. Tại vì muốn người ta thay đổi, người ta phải có phước mới thay đổi. Người ta không có phước mình chiều thôi, không cách nào. This is what happens. If you want people to change, they need to have blessings first. Before they believe you, they listen to you, they trust you. If they don't have blessings, there's nothing you can do. For example, those people, those terrorists, okay? You think we can tell them about compassion, about kindness, about cause and effect? They will not listen. Chẳng hạn mấy cái giặc khủng bố đó, nó đang giết người tùm lum la, mình nói nó đại bi, nói về từ bi, nói về cái nhân quả, họ đâu có tin đâu. Why is that? Because they have no blessings with Buddhism, with Mahayana. Tại họ không có trồng phước với Tam Bảo. And they have no blessings with the Triple Jewel. There's nothing we can do. Không làm gì được hết đó. You can talk all you want. You can try all you want. They're not going to listen. Okay? Is that clear? And then she says, không phải con cái không là vợ luôn, phải không Thiện? She says, and added something. This lady, I don't know where her wisdom comes from. It certainly didn't come from our temple. Cái bà này không biết sao bà mở trí huệ từ đâu ra, chắc chắn phải từ cái chùa này tới. She says, furthermore, okay, sometimes you need to have the strength, the samadhi power, so that when you speak to your children, before they will listen to you, but now with samadhi power, all of a sudden they trust you, they believe you, and listen to you. Never work for me. Thầy chả có cái này. Why are you hiding your face? Okay, she's hot already. This lady is hot. And I had it in some of our male side. Sometimes you need to have samadhi power before our wives listen to us, and vice versa. So cho nó rất là đúng.
Thành mình tu để mình có sức, mình nói đó, người ta mới tin được. Còn mình từng cái tụi nó ngang ngửa với nhau, mình ngang ngửa với nhau nó không tin đâu. Thân Hương có biết không? Nhất người Việt Nam á, người ta thiền nhiều đó, thành là người ta công phu ta cao lắm. Người tại gia đó, tam thiền. Người Việt Nam rất nhiều người tại gia tam thiền nha. Họ vào chùa đó mấy ông thiền sư mới có tam thiền, nói tình bơ không tin. Thành ra dạy thiền cũng được. Thành ra mấy người Việt Nam chưa muốn tu thiền tu ở nhà, chứ không thèm vào chùa tu vì vậy đó. Không nghe, phải không nhập chưa? So I also added I made an addition to Chin Chang's point. It says, for example, the Vietnamese love to meditate, and a lot of them they reach third dhyana already. So when they go to meditation temples, to the great masters are only third dhyana or below. So when the great masters try to tell them what to do, they don't listen. The Vietnamese disciples don't listen. I'll give you an example. We have a TV host. Okay, chẳng như thì cho cái ví dụ, cái ông mà làm chung cái chương trình TV của mình đó, his level is third dhyana. Ông đã tam thiền. So he goes to so many temples. Ông tới mấy cái chùa, khắp mấy chùa hết á. Okay, he learned his skills developed skills from Myanmar or from outside the US. Ông học thiền đâu từ bên Miến Điện này nọ, ông tu Miến Điện này nọ, whatever happened to him. No one ever taught him anything. Không ai dạy ông gì hết đó. But he somehow managed to, because he went to a lot of temples and planted a lot of blessings. Ông chuyên môn tới chùa mà làm công quả. Ông chỉ làm công quả thôi. What he does is he does a lot of, he goes to temples and helps out. He cleans, does wet dishes, drive people to the temple, help them arrange, take care of paperwork, whatever. So he really helps out a lot of temples. So he planted a lot of blessings. So what happened is that he managed, because a lot of more reasons I don't care to go into, he managed to reach third dhyana. Thì ông này nhờ cái nhân duyên rồi đó khiến ông được tam thiền. And the monks he go to the temple he goes to, the third dhyana or below. Mấy ông hòa thượng tọa toàn là tam thiền với hoặc là thấp hơn không. Tại mấy ông gặp ông này là ông này cãi tay đôi, mấy ông hòa thượng chạy thua. So when he argues with the monks, professional monks about Buddhism, because he reads a lot, he's not so, he doesn't believe them. That's a problem. This is why in Buddhism, Mahayana, we stress so much in samadhi development for the monks and nuns, for people, because unless we have higher level samadhi, you will not listen. The monks whose kung fu is lower than you, they cannot be your teacher. Cái người thầy mà công phu thấp hơn quý vị đó, ngang ngửa quý vị, không thể nào dạy quý vị được. Okay? So that's why we need to keep people like Chin Chang around. She keeps us honest. Mấy cái bà Thân Hương này vào chùa là mình phải biết khiếp. Vào mình phải, mỗi ngày phải tu. She comes, we better improve our skills. Okay. So what happens is, it is so true, but the real antidote for anger is greed is great compassion. Excuse me, thân thầy nhắc lại. Cái mà cái liều thuốc chữa của cái lòng tham lam là cái tâm đại bi. Why is that? Tại sao như vậy? What is great compassion? Đại bi là cái gì? Great compassion by definition is you are one substance, đồng thể. Meaning you and I are the same, of the same substance. Chúng ta đều là cùng đồng thể hết. Is that clear? What's the same substance? Đồng thể nghĩa là sao? Meaning what's the same substance? We are just the same. No difference. We may look different, but
Fundamentally, we are the same. Chúng ta có thể người thấp, người dài, người cao, người ốm, người tròn, người trịa. Nhưng điều cái bản chất chúng ta chỉ là một thôi. Okay? So what happens to you also happens to me. Thành ra nếu như mà chuyện gì xảy ra cho quý vị, nó cũng xảy ra cho thầy. If they kill the French over there, they hurt us as well, don't they? Họ giết người Pháp bên kia, họ cũng hại mình. Họ giết người Việt Nam, họ cũng hại mình. They kill the Vietnamese, they also hurt us. They kill the Americans, they also hurt us. They kill the Filipino, they also hurt us. It's all the same. We're all the same substance. Okay? Is that clear? That's called great compassion. That's all there is to it. Cái đại bi mà mình là đồng thể. So what does it mean? If you're greedy for profits, you're greedy for money, nếu quý vị tham được thêm tiền, được thêm lợi, okay? Someone has to pay for it in general. Right? Có một người phải trả, có một người bị thiệt thòi mình mới lợi được. We gain at someone's expense. Okay? Is that clear? When you're greedy, khi mình tham lam á, là mình muốn lợi á, thì có người phải bị thiệt thòi. Okay? There's no such thing. In Mahayana, cái đại thừa mình không có nghĩ như vậy. Tại sao mình đồng thể? So if that person loses, we cannot gain. Cái người kia mà thiệt thòi, mình cũng sẽ bị thiệt thòi, mình lợi không được. For example, ví dụ, okay? Suppose you steal a thing from someone, ăn cắp một cái đồ người ta, right? That's greed. Mình tham, mình ăn cắp cái đồ người ta. Okay? You take someone's money. Okay? You have more money, the other person has less money. Mình được nhiều tiền hơn, người kia ít tiền hơn. Okay? Then what happens? I don't know what else happens. Gì xảy ra nữa? Huh? Help me out. Texas is so happy when he looks at me so confused. No compassion. I mean, I just proved to you have no compassion whatsoever. Some of us have no compassion whatsoever. Thầy mới chứng minh cái ông Mỹ này, thấy thầy mà lúng túng một cái, ông cười khà nó rõ cái ông này thiếu cái lòng đại bi. You should feel bad too when you see me so flustered. Yes, sir. Remember this man said this morning, cái ông này mới kể chuyện, I repeat it, so some of you haven't heard it. He said that a woman in Vietnam, this is a true story, a woman in Vietnam used a swine to raise piglets. She would, the swine would give birth to a lot of piglets every year. She sells the piglets and makes a lot of money. 2 years in a row. Third year comes around, the swine gave birth to a lot of piglets. And then the swine is sleeping, she rolled around and she crushed all her babies. So the woman very upset. So she beat up the swine, okay, badly. At night she had a dream. Her husband, who's deceased, came to her dream and said, I admit to you, when I was alive, I stole money from you to go gamble. Okay? I have been paying you back for 2 years now. I pay you up, it's paid up already. Why do you continue to beat me up? Nghe câu chuyện đó không? Hồi sáng nghe không? Yes, isn't that amazing? Isn't that cool? Nghe câu chuyện đó chưa? Dễ sợ không? Cái bà này nuôi cái heo nái,
heo mẹ đẻ heo nái rất là nhiều, năm nào cũng đẻ ra nhiều, bán nó rất là lời, nhiều tiền lắm. 2 năm liên tiếp, năm thứ 3 đẻ một mớ nữa, ngủ nó lăn lộn sao nó đẻ chết bẹp mấy con heo con đó. Cái tối nằm mơ, bà tức là bà giận, bà đánh một trận cho nó đã, cho nó hả giận. Xong bà mơ bà thấy ông chồng của nó là tôi nhận với bà, tôi tội là tôi đã ăn cắp tiền bà, tôi đi đánh bạc, bây giờ tôi trả lại cho bà 2 năm rồi, tại sao bà còn đánh tôi nữa? Cái bà thức dậy một cái, lập tức lấy con heo nái, mấy heo nái đó, mấy heo đó, mấy con heo mẹ đó bán ngay lập tức, không dám nuôi heo nữa. She woke up, she got the swine and she sold it immediately. Doesn't dare raise piglets anymore. Yes. It's so true. Rõ ràng thiếu lòng từ bi cho chồng. Okay. Here's my point. My point here is that, okay, you think temporarily you're gaining. Tạm thời á, mình ăn cắp á, mình lời tạm thời thôi. You see, in that story, okay, you steal from someone, you gain temporarily, but actually you have to come back and pay off the debt. It's the same. You cannot get off easy. Quý vị ăn cắp thì lời bây giờ thôi, tạm thời thôi, để trong tương lai phải tìm cái chủ nợ mà trả lại cho người ta, cộng với tiền lời nữa, plus interest. Don't worry about their cheating you. If you owe them, you're paying them off. If you don't owe them, they have to look for you and pay you back. Don't worry. That's Buddhism. That's why I'm never worried about people stealing from me. Thành thầy không bao giờ sợ nó ăn cắp mình hết. You want to steal from me? Go ahead. What do you want? Okay? Because I can live off my interest for a long, long time. Nên thầy, chủ trương thầy, mình sống trên cái tiền lời là đủ rồi. Yes? That's one substance right there. Cái đó là đồng thể đó. Okay? Is that clear? There's no need to be greedy. Đừng có tham lam. Okay? When you're not greedy, it is, you feel better. Okay? Cái việc không tham lam, sống thoải mái hơn nhiều. This morning I talked about this, very relevant. This morning I talked about, some of you don't listen to my Dharma talks anyway, so I remind you the point that Buddha made. Nhiều người không nghe cái lời mấy cái pháp đàm của thầy, thành thầy nhắc lại cho các biết lời Đức Phật dạy. Okay, the Buddha I talked about this morning, sáng thầy nói cái pháp đó. Okay, said that the Buddha says there is a natural kind of bliss that you experience. That is very desirable. Sống cái cõi in this desire realm, trong cái cõi dục giới này, có một cái loài sung sướng, khoái lạc mà rất tự nhiên, mà rất tốt cho quý vị. It's very good for you. What is it? The bliss of having. Cái sung sướng của cái có, của cái tài sản. Okay? The Buddha says, you know, I contrast first for your sake. Thầy nhắc lại cho quý vị biết cái đối ngược của nó. Most people in our world advocate love, advocate making a fortune for whatever it takes, okay? And pursuing your desires. Cái thế gian này là dục giới, thầm mọi người đó là tham lam. Muốn nghĩ cái sung sướng hạnh phúc là bằng cách là mình truy cầu và thỏa mãn cái dục vọng của mình, gọi là hạnh phúc. Cái đó không phải là hạnh phúc. That is not happiness. When you chase after your desires to fulfill your greed, it's not happiness. Okay? It's temporary pleasure. That's all. Okay? And
The worst part you don't realize is bind you to this reincarnation wheel. Cái tai hại nhất là không phải là cái sung sướng, tai hại nhất của cái sung sướng hạnh phúc của mọi người đang dạy đó, các thầy các cô đang dạy, bên đức cha, mấy ông imam đang dạy đó, tìm cái hạnh phúc đó, nó cột chân quý vị lại trong cõi luân hồi này. They bind you in this reincarnation wheel. You keep on cycling through. After you die, you get another body and go back and find the people that you owe to and pay them off. Quý vị phải tìm những cái chủ nợ mình mà trả lại cho họ. Is that clear? That's the way it is. When you owe, take the example, owing the bank money, you cannot get off. You have to pay them off. Okay? Nợ tiền phải trả. Okay? So those who advocate that you should pursue your happiness and do whatever it takes to make you happy, that's nonsense, because that's binds you in this reincarnation wheel. Thành cái chủ trương mà tìm cái hạnh phúc, tân bốc cái ái tình, cái đó là đang cột chân quý vị lại trong cái vòng luân hồi này. Okay, this is why we are here. We've been cycling through this for so many lifetimes. Mình đã từng là như vậy, biết bao nhiêu kiếp là mình quen cái thôi, so we accustomed to it. Okay, that's the way it is. And the Buddha says it's not desirable. If you do that, you won't be able to get out. So he says, but on the other hand, if you're still here in this desire realm, nhưng trong lúc chúng ta đang còn sống trong cái cõi dục giới này, there are some good things that you can be happy about. That's very, very beneficial to you. Có những cái loại khoái lạc nó rất tốt cho quý vị. He talked about 4. I will mention only one. You have to listen to the other 3 from the lecture this morning if you wish. Okay? Let's go advertising. He says, if you, by the strength of your arm, by the sweat of your brows, that you come by your wealth, your money, the proper way, the honest way, the ethical way, okay? By your brains, by your cleverness, okay? When you look at yourself and say, wow, I've been working hard, I've been applying myself, I've been using my brains, okay? I've been contributing to society properly. I've been very constructive in my life, okay? Now I arrive all this what I have. At that point, you will naturally feel very, very good, very happy. Nếu quý vị từ cái sức của mình, từ cái trí của mình, từ cái tài của mình mà làm tiền và làm giàu một cách lương thiện, okay? Thì khi quý vị mà thấy được như vậy, thì hiểu được như vậy, thì cảm thấy rất là sung sướng. This is a good happiness. Cái đây là cái hạnh phúc rất là tốt. Because it does not bind you to this world. Và nó không làm cột chân quý vị lại. Is it clear? You agree, disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Isn't it clever how the Buddha is, how wise the Buddha is? Quý vị thấy Đức Phật tuyệt vời không? Cái trí huệ tuyệt vời. Yes? Yes. Some days people earn their money in a very hard way, then it's very difficult for them to let go. No, we're talking about the joy that you earn whatever you have, the honest way, the ethical way. Okay. That is, there's this pride, there is this tự mãn, there is this self-satisfaction that comes with it. Right, Sarah? Are we talking a lot of money? No, we're talking about whatever we earn through the sweat of our brows, through our strength, through our brains, okay? That is very satisfying.
the constructive way. Quý vị thấy thầy đâu có nói là giàu đâu, thì chỉ nói là cái tiền mình làm ra, của mình tạo ra được do cái sự làm việc của mình, do cái trí óc của mình, do sự liên luyện của mình, cái đó rất là sung sướng. Very constructive. That is happiness right there. Worthwhile. Cái đó, cái hạnh phúc rất là tốt, cái sung sướng rất là tốt. So don't worry about people, about your boss mistreating you. Quý vị đừng có sợ chủ làm lợi dụng mình, hoặc là người ta lợi dụng mình. Don't worry about that. You live your life being constructive. That's what the Buddha teaches. Đức Phật dạy như vậy, người Phật tử đó, sống cuộc đời mà mình xây dựng, gây dựng cái thế gian này. We contribute to society. We build a better world for our children. You can translate. Is she translating? Mình xây dựng, mình Đức Phật chủ trương là mình sống, là mình gây dựng trong thế gian, mình đóng góp cho cái thế giới này, thì cái đó cái sung sướng rất là tốt. It's very constructive. You feel happy about it. Okay? And that's also based on the concept of great compassion. Cái đó là cũng dựa trên cái quan điểm của Đại Bi. Because when you build a better world for your children, for ourselves, okay, everyone benefits. Khi mà làm như vậy, mọi người tất cả đều là lợi hết. When you harm society, like you go and destroy what happened in Paris or what happened in Syria, the destruction in Syria, okay, everyone suffers. Và nếu như quý vị thấy chuyện giặc khủng bố bất cứ chỗ nào ở bên nước Pháp hoặc là bên nước Syria, mọi người đều đau khổ hết. You think we're safe? We're not. Eventually we'll come here. Trước sau nó sẽ tới đây. It's a matter of time. Yes? So that's great compassion. Great compassion is that are you translating for her? No? Sincina, you may need to get to work a little. You need to translate. Just translate for her alone. Okay? Okay? So that's what so when people are greedy, okay, explain to them. But Jin Xiang says, they may not be able to understand it, but for them to truly get rid of their greed. Thì mặc dù cái đại bi là cái quan niệm nó khó hiểu, nhưng chưa chắc người ta mới học ta hiểu nổi đâu. Thì từ từ người ta sẽ hiểu. Và muốn mà diệt cái gốc của cái tham là có đại bi mới diệt cái gốc được. If you want to completely eradicate greed, you have to have great compassion. Cách duy nhất mà quý vị gạt bỏ được cái lòng tham, okay, là có cái tâm đại bi. Cái tâm đại bi nó nhổ tận gốc của cái lòng tham. In other words, great compassion will uproot your greed from your mind. Is it clear? Does it help? Questions or comments? What about sleepiness? What about anger? Tham thì sao? I forgot. Thầy cũng quên rồi. Yes, sir. Said earlier that the specific antidote to anger is patience. I mean, people say, "Oh, you teach love instead of love doesn't work to stop anger. Only patience works." Yeah. Only patience can cure anger. Cái tham á, thì cái vị nằm tại cái nhẫn, cái giận, sân thì cái vị dài cái nhẫn. Okay. Patience is the antidote to anger. Cái nhẫn là nó trì cái lòng sân. Okay. All right. Any other questions?
So to summarize, we've been discussing the 12 conditioned links. Mình đang nói về cái thập nhị nhân duyên. Why does the 12 conditioned links help cure stupidity? Tại sao thập nhị nhân duyên nó trì cái vô minh? Okay, because it teaches, the 12 conditioned links teaches about cause and effect. Tại vì cái thập nhị nhân duyên này giảng về cái nhân quả. Okay, cause and effect. One is ignorance leads to activity. Okay, ignorance is the cause for activity, for action. Vì cái vô minh mà tạo ra cái hành động. Okay, simply put, because of ignorance is sexual desire. As an example, cái vô minh chẳng hạn như là cái lòng tham dục. Okay, and that's why you have sexual activity, bởi vậy có làm chuyện tình dục. Right there. Okay, because of sexual desire, the consequence is that you have sexual activity. Because sexual activity, okay, then there's conception or consciousness. Vì chuyện tình dục nên có cái thọ thai. Okay, so you see one cause leads to the next. Thành ra cái nhân này nó tạo cái quả này, cái quả này nó tạo cái nhân tiếp, nó tạo tiếp. Okay, thành cái đó cái luật nhân quả, it's all connected by cause and effect. Tất cả nó đều liên hệ với nhau cái nhân quả hết. And that's right there, how this world is built together. Cái đó là cái sự kết trúc của cái thế gian này. It happened because of causes. Everything happened to us because of prior causes. Mọi cái chuyện nó xảy ra cho chúng ta là từ cái nhân duyên từ trước. Is that clear? If we planted good causes in the past, now we have good consequences. Trong quá khứ chúng ta trồng cái quả tốt, cái nhân tốt, thì bây giờ cái quả nó sẽ tốt. If something bad happens to us, it's because you broke precepts. Cái chuyện mà cái gì mà xấu nó xảy ra tại vì cái vị đã phạm giới. Yes, you planted bad seeds. Vì đã trồng cái nhân xấu. Yes, and that's what these 12 conditioned links. So there's some more new here. So let me quickly go through them to remind people what the conditions are. These links are to show you how the world came about. Thì cái thập nhị nhân duyên này cho quý vị thấy được làm sao, tại sao chúng ta tới đến cái quả đất này mà chúng ta có ngày hôm nay. Why we here today. The sequence of events that brought us here to where we are today. Những cái nhân duyên nó khiến chúng ta tới đây. Okay? So let me go through them quickly for you. Okay, number one, ignorance or sexual desire. Okay? Between your parents. Cái là cái vô minh, là cái lòng tham dục giữa cha mẹ chúng ta. Yes or no? Okay? And they lead to whatever they do, we're not sure. Okay? Thứ nhì, vì cái lòng tham dục của cha mẹ mình và họ có làm những chuyện tình dục. And that's why they conceive of us. Nên họ mới tạo ra cái thai, thọ thai. That's us. Is it clear? Does it sound familiar? I don't know where you came from. I came from my parents. Anh biết cái vị từ đâu tới thì biết là nhờ cha mẹ thì mới tới được. Right, Susan? There you go. Okay. And number 4, once your conception, the blood clot forms. It's called name and form. Thứ tư là bắt đầu cái đầu nó sinh ra, bắt đầu nó thành hình. Okay. Number 5, now you have the 6 sense organs. Thứ 5 là có lục căn. Okay. Lục nhập. You have eyes, ears, nose and so on. Now you have a baby with the forms right there. Nó có hình thức rồi, của đứa em bé rồi. So far so good. And because of these sense organs, you have contact with the outside world. Cái lục căn này nó tạo cái sự tiếp xúc
với cái thế giới bên ngoài. You feel when when the mother drinks something cold. Mỗi khi mà người mẹ mà uống cái gì lạnh á, đưa em bé nó lạnh. The baby feels cold. Yes? That's called sixth contact. Number 7. Because of contact, it gives rise to feeling. Vì đủ xúc chạm thành ra có cái cảm giác. Yes? And because of feeling, there's love. Vì cảm thọ thành mình có được tình thương. Does it ring a bell? Có ai nhớ gì nữa không? You remember how you got your wife? Yes? By feeling, you mean emotion? You feel, the feeling, yeah, emotions. Yeah. Feeling, good feeling and bad feelings. By feeling is bad or good. Okay? You remember how you got married? Anyone? Ai nhớ sao mình cưới nhau không? Lập gia đình, yes? Because of love, right? Vì thương yêu nhau, right? No? Because of money? Tại vì tiền hả? Huh? Yes? Because she dead. Oh, how unromantic. Không nhìn tụi trẻ thời buổi này nó không có lãng mạn tí nào hết. Lan man. She owes. No, because he owes her. we know. Yeah. We all know. It's a rumor has it that he owes her. Đó là chồng nợ vợ chứ không phải vợ nợ chồng. Okay, remember how we got married because of love, right? Most of us got married because of love, right, Susan? Thường đa số mình cưới nhau tại vì tình yêu, right? And remember, do you still remember or not? Huh? Thằng Hương nhá. See, Chin Xiang still remembers. Còn Hương còn. She says it's both. Chin Xiang says, I believe, she says, that it's both a matter of being in debt as well as love. Oh. Yes, Sarah. How the olden days they had an arrangement marriage, Mm-hmm. and you don't have any love, right? It depends on the parent. It's love for the males. Sarah doesn't understand men at all. Huh? And Venerable Xian Chu says, actually, the truth of the matter is that once they live together, they begin to love each other. Yeah. I'm not going to touch a 10-foot pole. Susan said, no. It's all sheer debts. Có người nói là tôi chỉ nợ chứ không có chuyện thương vậy đó. But for normal couples, let's say, những người bình thường đó, okay? Yes. Đúng rồi. Không phải, thì thật là mình thương nè, không phải vài thời gian cho thân Hương nghe. Lần đầu con nhận thương thì thương rất nhiều, sau lỡ thương người khác nhiều hơn. So she says no. She says it's actually it doesn't last, because sometimes it's first it's love and then the condition end and you separate. And said you don't quite understand how it really works. I explained to her the truth of the matter is that yes, we really love our wives, but then later on we love someone else more. That's all. Boy, you women are ruthless. Cô có trả đũa ngay lập tức, and the female.
Cô trà đũa, nhưng cô nói thiệt ra bên đàn bà chúng con á, lúc đầu á gọi là con thích uống trà, sao con thích uống rượu hơn. Vỏ quýt dài, móng tay nhọn. Okay, touche, you're right. Okay, I should stop being a male chauvinist. Thầy phải bớt trọng nam khinh nữ một tí. Okay, so but let me tell you, it's like people. I don't think people pay attention. What amazes me about this, the beauty of this is that we have marriage, and most people call marriage, they get married because of love, right? Most people. Thường cưới nhau tại vì tình thương nhau, nói thương nhau, right? You ask most people who get married, I love you. I think that's what they tell each other that day, right? No? I told my wife. And then, what happened? The Buddha says, there's no love unless there is feeling. Okay? And then the Buddha also said, because of love, we grasp. Rằng Đức Phật mới dạy tiếp, vì cái tình yêu đó, mình mới chụp. You cannot let go of the people we love. Người mình thương, mình bỏ không được. Yeah? And this is where the Buddha is so wise. Vì cái số 9, from 9, grasping. Okay? After grasping, there is existence, becoming. Sau cái grasping, sau cái thủ, chụp, thì mới tới là cái hữu. What is existence? Existence here, the Buddha says, is very wide. He says, you, when you're done with this body, you seek the other person. Cái hữu này, the existence is very, very important. It's scary. It's scary. Okay? You seek the other person in order to continue to love or to exact revenge. Dễ sợ. Think about it. Cái vị thấy dễ sợ. Mình á, sau cái số 10 đó, cái nhân duyên số 10 đó, là hữu. Hữu thì nghĩa là sao? Cái trạng thái này mình làm gì trong trạng thái này mình á, đang tìm cái người mình thân yêu để thương yêu tiếp, hoặc là để mà trả thù. How dare you betray me? Tại sao dám phản bội tôi? Yes? That's number 10, existence. Cái hữu này nó là như vậy đó. Mình đi tìm để trả cái nợ, đòi cái nợ. We go and make a claim on our debt or pay our debt. Mình đi để trả nợ hoặc là đòi nợ. Dễ sợ không? Đức Phật thấy như vậy. This is how the Buddha explains it. Yes. Questions? Yes. So, Master, for example, out of compassion, if I save someone in this life, let's say, and the person feels like they owe me because I saved their life, so they're going to follow me to the next life? Bây giờ nếu mình cứu người ta, the question is, suppose you save someone's life, okay, and the person really owes you. Now you know that the person owes you. Does that person pursue you to pay off your debts? Giờ mình cứu một người, cứu mà một người ta nợ mình, người ta sẽ rượt mình để trả nợ là sao? Of course. You cannot end. There's an end. That's why we've been revolving a reincarnation wheel forever so far. Vì như vậy
Mà quý vị thấy mình cứ vay trả hoài. We borrow, we pay back. We borrow, we pay back. Mình mượn xong phải trả, nợ phải trả. Nó liên tục như vậy. That's why it never ends. It's endless cycle. Không cách nào mà chạy ra được ấy. Yes? Yes. Well, then, Master, if we somehow get to Pureland and we get off the reincarnation wheel, then does it end? So the question is, what if you go to the Pure Land? Does it stop? Okay. Câu hỏi là nếu như mình vãng sanh Tây Phương Cực Lạc, nó ngừng lại là không? Yes. Stop while you're in the Pure Land. That's correct. Trong lúc mình ở đó, nó ngừng lại. When you're in the Pure Land, you're free from it. But when you go back here, that's when it's active again. Để khi quý vị trở về cõi ta bà này là nó đòi mình tiếp. Yes, Sarah. So sometimes the spirit travel from Pureland to here to just have a short visit, right? That's why they appear sometimes. Whoever passed away goes to Pureland, but once in a while they appear to the people who exist in the earth, and they go back. But that's not the time they're going to catch you, and then you're going to be trapped in this earth. Okay, how does it happen? What Sarah really wants to know. What Sarah wants to know is, I'm in the Pure Land. Okay, how can I make a claim on me? Is it because I go back to Saha world? This is very smart. She said, okay, I got it. She wants to get out. But should I come back? It's like extradition. Giống như bị ta gửi về lại nước Mỹ. You know? Okay. So what happened is that, here's how it happens. When you're in Pure Land, they cannot make a claim on you. Quý vị qua Tây Phương Cực Lạc, họ không thể nào đòi quý vị được. Susan, did you hear that? Okay, explain that to her. Okay. When you go to the Pure Land, they cannot make a claim on you. Họ không thể nào đòi quý vị được hết. Không cách nào đòi. No such thing. It's not possible. Okay? Okay. When you're in the Pure Land, they cannot. You're free from the debt. Quý vị ở qua Tây Phương Cực Lạc là không bị nợ nó đòi. They cannot claim on you. They don't. Okay? So far so good? Okay. Now, but when you go back to the Saha world to save your mother, để quý vị phải trở về lại cõi ta bà này để cứu mẹ mình. You come back to save your mother. When you're back here, okay, so you're born from the Pure Land to the Saha world. Lúc đó quý vị vãng sanh ngược lại, là từ cái Tây Phương Cực Lạc đi ngược về lại cõi ta bà để cứu mẹ mình, cứu cha mình, to save your parents. Because that's what you always wanted to do. You owe your parents. So when you're done, you have to go back and pay them off, right? Bởi vì tu xong là phải đi trả nợ. Once you've done your cultivation, what do? You go back and pay off your debts. Because that's what cultivation is about, folks. Thầy nói thật cho quý vị nghe. Tu hành nó có kẹt cái đó. Okay? Là quý vị tu xong tự động sẽ kiếm chủ nợ mà trả. Once you done your cultivation, you become a Buddha, bodhisattva, you go back and you pay off your debts. That's what you do, naturally. Okay? You don't collect debts, you go back to pay off. Trở về để mà trả lại cho người ta. Yes. When you hear, can you go back to the Pure Land? I don't know. Jin Xiang is so worried. Look at her face. Cô bà thương, bà sợ xanh mặt mà nói, ủa như vậy sao mà thoát bây giờ? Một khi mình về từ Tây Phương Cực Lạc mà trở về để cứu cha mẹ mình, cứu cha mẹ xong mình làm gì bây giờ? Thì mình cưới vợ, mình lập gia đình.
You become parents. No. Mình trở thành cha mẹ. Mình cứu xong cha mẹ, bây giờ mình làm cha mẹ. You save your parents. Now you can be parents. Why does it stop? Yes. Theo con biết là khi mình lên Pureland mình trở về mà thay off như thầy mới nói gì mới nói đã hết rồi. Thì mình tiếp tục mình ở đây dùng cái Great Compassion là mình độ người ta, những người mà ignorant như mình trước đây mình phải độ người ta. Nên Ngài Anh Em mới nói là như nhất chúng sanh vị thành Phật. Tôi thưởng đây bạn một người chưa thành Phật, Ngài Anh Em không thành Phật. Đó là Ngài trở lại nhưng mà mình trả mình không có đau khổ như bây giờ. Mình đã ngộ đạo mình không có đau khổ như bây giờ. He says, when you come back, it's better. You be better off. You have some wisdom, so you won't suffer as much as you are suffering right now. Không phải đau khổ như bây giờ đâu. Lúc mình trở về lại đây từ Tây Phương Cực Lạc á. Actually, there are two scenarios. Có hai trường hợp, two cases. Would you like to hear? muốn biết à? Ai muốn nói? Okay. There's one case where you in the Pure Land, you become a bodhisattva. Trong cái việc Tây Phương Cực Lạc, quý vị trở thành Bồ Tát rồi. You reach a level of bodhisattva, trở thành Bồ Tát rồi. Okay? Then you go back here, you come back to the sound world. Quý vị mới trở về lại Tây Phương Cực Lạc, trở về lại cõi Ta Bà này để cứu cha mẹ mình, cứu vợ mình. You come back to this sound world to save your parents, to save your wife. Sound familiar? Okay. When you bodhisattva, you come here to save your parents, save your wife, you can go back to the Pure Land without any problem. Cái việc trở về lại Tây Phương Cực Lạc không khó khăn gì hết đó. Very easy. Okay? There's no problem whatsoever. You're bodhisattva. You can go and you can go back to the Pure Land without any problem whatsoever. Một khi mà quý vị mà lại tới cái địa vị Bồ Tát rồi, mà từ Tây Phương Cực Lạc mà về cõi Ta Bà thì trở về lại Tây Phương Cực Lạc nó không khó gì hết đó. It's very easy. No hard at all. Is that clear? Is it clear? We agree on that. Có đồng ý là không? There's a case though. There's a second case where you're not a bodhisattva yet. Cái trường hợp thứ nhì là quý vị chưa phải là Bồ Tát. So far so good? You're not a bodhisattva yet. But you have this vow. He says, I only come to the Pure Land because I want to save my wife. Như quý vị đã lập cái lời thề, nói là tôi chỉ vãng sanh lần này, tôi vãng sanh là tại tôi muốn qua cái Tây Phương Cực Lạc để tôi đợi cơ hội tôi cứu vợ tôi. A lot of men are like that. Nhiều người đàn ông ta có tư tưởng như vậy đó. They say, I swear. Okay? Tell Susan this. You make sure you explain this to Susan. There are a lot of men out there who says, I swear I will go first to the Pure Land so that I'm waiting for a chance to save my dear beloved wife. Nhiều người đàn ông tâm ta tốt lắm. Ta thề, ta nói là tôi phát thề, tôi nhất định sẽ qua Tây Phương Cực Lạc để tôi đợi cơ hội sớm nhất để tôi về tôi cứu lại bà. Tôi thương bà dễ sợ lắm. Jin Xiang is totally unimpressed. Cái bà Tân Hương hoàn toàn là không có một cái cảm ứng gì hết đó, phản ứng gì hết đó. Đàn ông có tình lắm. Chúng tôi
No questions. No questions right now. Can I finish my point first? Để thầy nói cho nó xong đã, tôi được quên. Otherwise I forget the important points. Men are very loyal. Oops, I betrayed myself. There's some people, they hear so many beautiful stories, love stories like that. No, it's not in Vietnam, it's in France, in Africa, it's everywhere. That's how men are. Đàn ông vậy đó quý vị, thương dễ sợ, thương tha thiết không thể tưởng được. Men are very, very loyal, right? We take care of our women. Our loved ones. And so yes, now I'm finishing my point. Yes, Tâm, do you have anything to say? Come on. So she says his word. She asked, Tâm asked, so if I bring him to the Pure Land, do I continue to pay him in the Pure Land? Có người hỏi, bạch thầy, lỡ mà con đem ổng đi qua Tây Phương Cực Lạc, rồi con đi Tây Phương Cực Lạc, con tiếp tục trả cho ổng là sao? You know what I'm hearing? Cái gì nghe thầy nói gì? Susan, you understand what the problem is? The problem is that the husband doesn't want to go. Ông chồng nó là không muốn đi, mà cổ là bắt cóc ổng đi rồi theo kèm ổng bên cạnh đó. So her husband doesn't want to go. So she said, I'm going to force him to go, and I'll be right there with him as well. To make sure he cultivates. Bắt ổng tu chứ không phải ông lăng nhăng được. So that he really cultivates, not goofs around and fools around. Is it clear? Yes? And you think Mahayana is boring? Cái vị nghĩ là đại thừa, pháp đại thừa, nhàm chán hả? Không có đâu. This is what Mahayana about. Cái đại thừa như vậy đó. Okay? So the question is, when you bring your husband who doesn't want to go to the Pure Land, right? That's what she means. Yes? Có người hỏi là nếu mà chồng con muốn đi mà con bắt cóc ông đi á, ép ông đi qua bên kia, okay? Rồi con qua bên kia theo với ông á, thì con tiếp tục trả là không? This is very, very, very true. This is a very practical thing because it happens to a lot of people. The husband, let's say Catholic, he is Pure Land, I don't care. Như cái ông chồng mình đó, theo đạo Công giáo. Happens to anyone? Huh? Yeah. My husband, he doesn't believe in any religion. Ông chồng không có tin tôn giáo gì hết, right? So what do? You cannot leave him here. He's going to get in trouble. Để ông ở đây, ông sẽ lục đục tội nghiệp ông. Thành bắt cóc ông đi. So in this case, we kidnap him. Cái pháp tịnh độ nó hay lắm. Bắt cóc ông đi được. It's true. You can kidnap him through the Pure Land Dharma. Shh. Don't tell anyone. Bắt cóc ông ra. Okay? Không như được. Mình đi theo ổng để mà kèm ổng cho ổng tu. And then we follow him, make sure he cultivates. Rồi mình kèm theo ông, bắt ổng tu. Mình qua đó, mình còn nợ ông hay không? Usually, thường á, would you like to hear the truth? Thường á, khi mà bắt cóc ông qua được á, ông nợ mình nhưng mình không nợ ông nữa. Sao ông trả cho mình? Bây giờ ông qua kia ông phải làm nô lệ cho mình. So usually think about it, okay?
If you bring it over to the Pure Land, I assure you all your debts are paid off. Một khi mà quý vị bắt các con chồng mà qua bên kia là bao nhiêu cái nợ nó trả tiêu hết rồi, mà ông còn nợ mình nữa. He still owes you. Now you collect in the Pure Land. Mình qua cái mình đòi nợ. Yes? Isn't it wonderful? Quý vị thấy trả nợ hay. Xian Shun, explain that to Susan. This is the best way to pay off your debts. Capiche? Có hiểu không? Comprende? Tu comprends? Okay? Is that clear? And that's a Pure Land Dharma. Đó là cái pháp tịnh độ nó tuyệt vời như vậy. Can't do that in Chan. Thiền làm gì cũng được. And by the way, is it okay to share this wonderful news? I mean, I've been so sad the last couple of days, and you made my day, and I thank you. And some others may be feeling down as well. Can we share the text here? Our friend here, he knows his mother went to the Pure Land. Okay. Mẹ của ông này qua Tây Phương Cực Lạc rồi. She went to the Pure Land already. Okay. So he's been studying Mahayana for several years now, right? 6-7 years. Ông đã 7-8 năm rồi, 7-8 years. Yeah. 20 years. Ông nói là đối với thầy 7-8 năm mà ông là tu là 20 năm rồi. Okay, excuse me. I have the exaggerated sense of importance, self-importance. Yes, mea culpa. And yes, what? The last line is? Mea maxima culpa. Thank you. Don't overdo it, Vicky. He texts. His mother is not Buddhist, right? Mẹ ông không phải là theo Phật giáo. And yet he managed to convince her to go to the Pure Land, help her get to the Pure Land. Okay? Mặc dù như vậy mà ông thuyết phục bà qua được Tây Phương Cực Lạc. It's very nice. Okay? And so he knows she's in the Pure Land. Okay, and I confirm it. Yeah. Wait. She's the Pure Land, and I confirm it. He says, I know she's in the Pure Land. I said, yes, you are right. I confirm it for him. Okay, thầy xác nhận cho ông là mẹ ông ở bên Tây Phương Cực Lạc. Đó đúng. Okay. And he's meditating, text is meditating, and certainly his mother said, what did she say? Ông nói là mẹ ông á nói với ông, liên lạc với ông nói rằng mẹ muốn con gửi em của mẹ qua Tây Phương Cực Lạc. Isn't that cool? And that makes my day, because cái đó làm thầy rất sung sướng, because I always propose, I'm always advocate that we go to the Pure Land to save the ones we love. We're not running away from our responsibility. Thành thầy chủ trương, thầy cái pháp tịnh độ của chùa chúng ta là mình qua Tây Phương Cực Lạc để mà tìm cơ hội về mà cứu lại người mình thân yêu của mình. Chứ không phải mình trốn tránh người ta đâu. It's not we run away from them at all. We go there so that we can really have a good chance to save the people we care, people we love. Not only for ourselves. Chúng ta có đó, and this is what I teach my students. Thầy dạy học trò thầy như vậy. You go there, first thing you do, Amitabha Buddha, gặp Ngài Phật nói gì?
Amitabha, I'm so glad thank you for letting me in. And by the way, okay, please help me save so and so as soon as I can. Tới đó gặp Phật lập tức nói là cảm ơn Phật đã cho con vào đây, ok? Con tới đây, con yêu cầu Như Lai là giúp con cứu cái người đó càng sớm càng tốt. That's what you do. That's what we do in the Pure Land. The first thing we do, okay? There's no way, by the way, for her to get to him without Amitabha's help. I assure you. Và quý vị biết không, cái bà này mới qua đó làm sao mà có sức mà nói cho ổng được, trừ khi cái Phật A Di Đà trợ cho bà để mà tạo cái duyên cho em bà đi. Is it clear? Is it clear to you? Huh? How can a newly arrived person have the ability to talk to him? That's not possible. Okay? The level is too low to be able to do that. Trình độ chưa đủ để mà làm được như vậy, chưa đủ cái công lực để mà làm như vậy. 火候不够 to be able to do that. Is it clear? 还行心? Okay? So right there, it made my biggest proof right there. Amitabha is helping her fulfill her desires. Thành cái đó chứng minh cho quý vị thấy là Phật A Di Đà rất là từ bi. Amitabha is very compassionate. When you ask him, he'll go all out to help you out. Phật A Di Đà rất là từ bi. Quý vị xin Ngài, các Ngài sẽ cho. Okay, so therein, that brings me to the second scenario. Cho cái trường hợp thứ nhì. Suppose you're not a bodhisattva yet. Trường hợp quý vị chưa phải là Bồ Tát. Okay, you can do it like him, like his mother. Okay, có thể dùng những ngày Phật A Di Đà tạo cái duyên để mà giúp người ta đi. And you don't have to come back here. Is that clear? Because she's not ready to come back too soon. Cái bà đó, mẹ mà gửi bà mẹ trở về bây giờ là quá sớm đi. Rất nguy hiểm. Very difficult to go back to the Pure Land. Trường hợp bà, trình độ bà bây giờ gửi bà về ngay lập tức á, mà gửi bà đi ngược về lại Tây Phương Cực Lạc nó khó lắm, không phải là dễ đâu. Okay? So it's not feasible. So he uses different ways to get to help. Okay? But there are cases where you actually are being sent back to the Saha world. Có những trường hợp quý vị được gửi Đức Phật A Di Đà. This is Amitabha Buddha's work, by the way. Cái này chuyện Phật A Di Đà đó nghe. Ngài gửi quý vị lại về Tây Phương Cực Lạc. Mà quý vị chưa phải là Bồ Tát. And you're not a bodhisattva yet. Okay? In that case, you go back to save the people you want to save. Quý vị trở lại, quý vị cứu những cái người quý vị cần cứu. It will get done. Because Amitabha's help. Đó, Đức Phật A Di Đà sẽ giúp quý vị làm chuyện đó. Okay? And you then have the chance to go back to the Pure Land. Tại vì Phật A Di Đà gửi quý vị đi, because Amitabha sent you here, therefore he made arrangement for a submarine, okay, or a spaceship to bring you back. Is that clear? He sends a commando. He's going to extricate the commandos. Đức Phật giống như gửi lính tới để mà gọi là commando tiếng Việt là gì con? Lính biệt kích tới để làm việc. Thì làm xong rồi phải kéo tụi nó về lại. Là cái Phật A Di Đà làm. Amitabha Buddha will take care of that for you. Is that clear? Are we clear on that? Rõ ràng chưa? But while you're here, trong thời gian bị còn này, okay, you are not a bodhisattva. Your debtors will come and make a claim on you. Thì cái chủ nợ nó sẽ tới nó đòi quý vị. They will come and make a claim on you. Okay? Does it help? Okay. Now, the serious answer to the prior question. Cuối cùng, cái câu trả lời mà đàng hoàng chính thức mà hồi nãy có người hỏi đó là gửi ổng đi rồi xong mình đi theo với ổng coi mình còn nợ không ổng á. So what happened is you send someone over there, you be there with them, okay? It's no debt, không có nợ gì hết, không ai nợ ai hết. No one owes anyone. Why not? Tại sao như vậy? Tại sao như vậy? There's no more debts in a Pure Land
bên Tây phương Cực Lạc không còn cái nợ nữa. Whatever you good you do, it improves your grade. Những cái mình làm tốt, mình làm đó, thì cái phẩm vị cái việc cao hơn thôi, chứ không có nợ gì hết. Hiểu chưa? Mình làm chuyện tốt á, thì tự nhiên cái phẩm vị mình nó cao thôi. Nhưng mình không cần nợ, mình không cần đòi nợ. You don't need to collect debts anymore. Your merit and virtues will put you to a higher grade of birth. That's all. Is that clear? So there's no debts over there. Không có nợ gì hết. Ai cũng tu. Everyone cultivates over there. No more debt and creditors at all. None whatsoever. Không ai nợ ai hết. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Does it help? All right. So that's why the number 10, going back to slide 179, number 10 is the staging for you to go and make a claim or to pay back. Okay. Cái số 10, cái hữu này là cái duyên để quý vị tìm chủ nợ để mà trả nợ, hoặc là đi tìm người con nợ để mà đòi nợ. Yes? Okay. That's when it brings you 11. And when you go there, it's called birth. Lúc đó quý vị gọi là sanh. Tới đó gọi là sanh. Okay? And after birth, of course, there's aging and death. Rồi sau khi sinh thì sẽ có lão và tử. No one can be exempt from this. Ai cũng bị già và sẽ chết. Everyone ages. Everyone will die. Including the Buddha. Đức Phật cũng như vậy thôi. Questions? Ai thắc mắc gì không? And that's the cycles of life. This is how we came here. Đây là những cái quá trình mà khiến chúng ta tới cái cõi ta bà này. That's how we got here. Questions? Isn't it wonderful? And people keep on asking us, how do I get here? Who am I? And so this is how you get here. Đây thì cho quý vị thấy làm sao quý vị tới đây. All right. So you see these 12 conditioned links. Thì quý vị thấy cái 12 cái nhân duyên này nó khiến quý vị lưu chuyển trong cái luân hồi này. These 12 conditioned links are the stages for you. The causes for you to revolve in the wheel. Quý vị khiến luân hồi vì 12 nhân duyên này. Okay? Through these 12 conditioned links. Okay? And so the Pratyeka Buddha, cái người Bích Chi Phật, is a sage in Hinayana, là một cái vị thánh nhân trong cái nguyên thủy. Okay? They observe these conditioned links. Các ngài ngồi tu, các ngồi các quán, they sit there and they contemplate. Say, oh wow, okay, this is why things happen. Okay, in this world, ông ngài tu mà quán thấy được những cái nhân duyên mà mọi sự nó xảy ra trong cái thế gian này. Okay, so as well, he first observed that yes, there is conditional links. I'm here because of a prior cause. Anywhere among these links, you there at that point because of immediate prior cause. Bất cứ chỗ nào ở trong cái giai đoạn này là tại vì có cái nhân của nó của giai đoạn trước. So far so good. This is what the Pratyeka Buddha sees clearly. Ngài Bích Chi Phật thấy được cái này. Okay? He said, wow, beautiful. This is why I became a monk. Tại sao ngày hôm nay tôi tới được, ngày hôm nay có được cái này là tại vì những cái nhân duyên như vậy. Okay? I became a monk today because in a prior life I owed 20 people. Okay? Ngày hôm nay thầy làm thầy là tại vì trước nợ 20 người.
And I have to come back and, and carry them on my shoulder. Vì phải trở về để mà cõng. Okay? All right? That's why. So that's called the sequential. The first, so the practical Buddha sees the sequence of the conditioned links. Các ngài Bích Chi Phật thấy được cái sự đưa đẩy của những nhân duyên này. And he says, and someday, one day he got smart. Ngày kia ngài có cái tâm đắc. Ngài nói, what if I want to break this? What do I need to do? Ngài nói muốn chặn đứt cái này, cắt đứt cái này, làm cái gì bây giờ? He says, if I want to break aging and death, if I don't want to age or die, okay? Ngài mới nói, nếu tôi không muốn già, tôi không muốn chết, what do I need to do? Thì làm cái gì? You use skincare and plastic surgery. Nếu không muốn già mà không muốn chết á, thì nên dùng giải phẫu thẩm mỹ và kem thoa mặt. No? Doesn't work, right? Yes. Don't be born. Đừng có sinh. Because you age because of the birth, according to the condition links. Mình già cả, mình chết là tại mình đã sanh ra. So don't be born. That's all it takes, right? And the next question is, how can I make sure I'm not born? Tiếp tục hỏi là sao mình không sinh bây giờ? Yes? Xin cờ. So you die, and then you say, okay, I'm not going to be born. No, if I don't want to die, then don't be born. You die because you were born. If you're not born, there's no dying. So how are you supposed to stop being born? I'm glad he asked. Nếu bây giờ mình chết á, không muốn chết thì đừng có sanh. Ông nói vậy bây giờ mình sao bây giờ thế? Hỏi rất là hay. If you don't want to be born, what do? You don't go through existence. Thì đừng có hữu. Is that clear? You break the prior link. Chặt cái nhân trước nó. So what, you stay in the bardo? And if you don't want to be existence, Stay in the intermediate state forever? Wait. So if you want to break the existence, don't want to have existence, what do? Don't grasp. There's no existence unless there's grasping. Think of it, text as if, existence as if you die and you say, I love her too much. I want to come back and be with her. That is grasping right there. Is it clear? So this is, I want to go find her because of grasping. All you have to do is say, I don't care. I love her, but I don't want to look for her. Something like that. We have to be polite because of the mixed audience here. Yes, sir. Then if they cut up it all, then when they die, are they to stay in the Chung Yin No. If you have no grasping, you don't go into a Chung Yin Cheng at all. You don't go into existence at all. You don't care. And that's the beauty of it. Is it clear? So according to the model here that the Buddha explains, he says, if you do not want to go into the intermediate skandha body after you die, waiting for next body, he says, then don't grasp. Okay? He may love you, but you don't grasp at that. There's no existence. Is that clear? He's the one who goes into existence. You don't go into existence. Is that clear?
He feels he owes you, but you say, no, but I'm free. Then whatever he does is his business. You're free. Is that clear? As long as you have no grasping, there's no existence. Is that clear? Existence is a state of a staging where you can go and make a claim or revenge. Okay? Cái hữu này là cái vì cái thủ, vì chấp trước nặng nề lắm, thành ra phải vào cái thế cái gọi là cái hữu này để mà đòi cái cơ hội để mà đi đòi nợ hoặc là trả nợ cho người ta. Tại mình nhất định phải đòi nợ hoặc mình nhất định phải trả nợ. Cái đó là vào cái hữu. Thành đừng có thủ, đừng có đòi á, đừng có chấp trước á, thì không có cái chân hữu này. If you have no grasping, you will not go to this state. Where do you go? Who knows? You can go directly to the Pureland. Quý vị có thể đi thẳng tới thế phương cực lạc. Okay? You can go to Nirvana, có thể vào được Niết Bàn. There's so many ways that you can go, but there's no existence. Is it clear? Quý vị không cần vào cái hữu. Well, eventually. Don't worry. Yes. Thì cái người mà ta vẫn người ta không tu thì có nhiều cái thủ, cái chín. Cái số 9 này là cái thủ nó rất là nhiều. Thành ra người ta tự động sẽ vào cái hữu này là số 10. Hoặc cái trung ấm thân này. Trong thời gian đó thì ít nhất họ có cái cơ hội dùng cái Phật Pháp để giúp cho họ đi theo phương cực lạc được. Chẳng như mẹ mình là cái người mà không có tin Phật giáo, người rất nhiều chấp trước, thương con, thương Chúa Trời, thương tiền, thương nhà, thương chồng, thương rể, thương tùm lum la hết đó. Đúng không? Thì bà nhiều cái thủ dễ sợ. Số 9 là rất là nhiều. Thành từ khi mà bà chết, bà sẽ vào cái hữu. Thì trong cái hữu đó mình có cơ hội để giúp bà thoát được. Vẫn giúp được như thế. She asked me, he says, what if someone doesn't believe in Buddhism and has a lot of grasping, so what do we do? I said, that's normal. Not everyone is a Buddhist. They have a lot of grasping. They have a lot of attachments. Okay? So as long as you have attachments, you go into this number 10, the intermediate skandha body state, waiting for the chance to get a new body. So during that time period, we have 49 days to help them. Okay? To cut off right here. During the 49 days, okay, when they're in the number 10 existence, okay, we can stop them from having birth. Okay? Is that clear? There still is a chance to help them. Thì trong cái lúc mà họ đang trong ấm thân, họ đang đợi, sau khi mà chết 49 ngày đó, mình còn cơ hội để mình chặn họ lại, không cho họ sinh làm con người nữa, nên sinh làm con thú nữa, mà gửi về tây phương cực lạc, vẫn cứu được như thế. Yes. So normally, a person dies, they have 49 days, and then after they will reborn, just ordinary people. Yes. 49 days. The majority of the people who have that chance, they include animals. So if you want to rescue those who already reborn to the Pure Land, do you have to wait until they pass away and then send them to the Pure Land, or? If they're still alive, okay, then usually they have to go through number 10 before they can go to the Pure Land. Because what happened is that when they're alive, a lot of people have grasping. There's so much grasping. Remember? The grasping, everyone has grasping. You know, you love your car, you love your dog, you love your daughter, you love your husband, you love your job. You know, you like your boss, you like your co-workers. You have so much grasping going on that usually we end up being the state, existence state, which is an intermediate kind of body after you die.
during 49 days, up to 49 days. Okay? And so this 49 days, during this time period, you're waiting for the conditions to ripen for you to get the next body. Okay? That you become an elephant, so that you can go back and work for your creditor, carrying logs, hauling heavy things for them to pay off your debts. Okay, and so during this phase is 49 days. The number 10 here, 49 existence of becoming. Okay, we can create blessings and pay off the debts, so that you don't have to go become an elephant. Does it make sense, text? Is it clear? Yes. Okay? Your destiny go become an elephant because you have to pay back the debts. So what do? In order to stop that from happening, what do? We pay off the debts. It's the only way. Can't run away. Nên cái việc trong cái thời gian mà chẳng hạn quý vị đang vào cái hữu này là số 10 này, cái nhân duyên số 10 này, quý vị đáng lý là phải trở làm con chó để giữ cái nhà lại, để mà trả lại cái nợ người ta. Ok, thì thay vì làm con chó, tại mình để mình về mình làm công lại cho ông chủ để mình trả lại cái nợ mà con heo, để mình trả lại nợ vợ mình cấp tiền của vợ mình, thì mình có thể trong thời gian này mình có thể tạo cái phước để mình trải cái nợ đó, để mình đi tới phương cực lạc. Nó có nhân duyên này. Ok, is it clear? That's why. So if to clarify it for you, for example, this person is alive, okay, and the conditions are ripened so that they can go to the Pure Land. Okay, maybe they die before it's time, and they go into the number 10 existence, and then the conditions happen so that they get help to go to the Pure Land, so that they don't have to stay here anymore, because being in the Saha world is a lot of suffering. You folks are so enamored with it, but those people who understand, they say, what's so great about this? It's all suffering. The Buddha says, you have $1,000, you have $1,000 worth of afflictions. That's all you have. Thành ra quý vị biết không, những cái người, những cái nhân duyên khi người ta tới rồi, người ta đủ phước đi, người ta đi ngay, người ta không cần đợi nữa. Tại sao như vậy? Tại cõi ta bà nó khổ lắm, nó đủ thứ khổ. Đức Phật dạy rõ ràng lắm mà. Khi việc có 1.000 là cứ gọi thêm 1.000 đồng của phiền não. 1.000 chỉ là phiền não thôi, đừng tưởng bở. Tham làm cái gì? Is it clear? Does it help? So, by the way, this is one of the most wonderful dharmas in Mahayana, I feel. It's far better than Chan, if you ask me. Còn đối với thầy đó, cái pháp môn tịnh độ nó tuyệt vời hơn là thiền tông nhiều, tuyệt vời hơn xa. It is even no comparison. Okay? Because this Pure Land Dharma enables you to save yourself. Okay? Immediately put an end to all your sufferings. Cái tịnh độ là cái phương pháp để quý vị đoạn tất cả cái phiền não, cái đau khổ quý vị ngay lập tức. Okay? And then you go there, in one lifetime you become a Buddha without ever have to suffer again. Và quý vị qua bên kia, một kiếp sẽ trở thành Phật và sẽ không bao giờ đau khổ nữa. Nó tuyệt vời như vậy. Okay? Even when you go over there, okay, you cross your legs to meditate, there's no leg pains. Khi qua bên kia mà ngồi thiền á, chân nó không đau. Nó kỳ lắm. It's really strange. Chân nó không đau. Ngồi thiền, ngồi xếp bằng cái tỉnh bơ, biết đau là cái gì hết. Ngồi mấy tiếng cũng không đau hết. You can sit for 10 hours, it doesn't hurt. It's no more pain.
no more suffering. Questions? Ai thắc mắc gì không? There's no pain in what you do. It's good because there's no pain. The bad part is that it's slower. Nó không đau thì nó lợi, tại nó không đau, không còn khổ nữa. Để cái hại, cái dở đó là nó chậm hơn thôi. That's why when you cultivate in a sour world, you progress a lot quicker than you cultivate in a pure land. Thành quý vị biết không, tu ở cõi Ta Bà này nó khổ hơn, nhưng mình tiến bộ nó lẹ hơn cõi Tây Phương Cực Lạc. And that's why, by the way, explain that to the Chinese people. Okay? A lot of people tell me, I'm waiting for you to help me go to the Pure Land. Có nhiều người nói với thầy đó, con già rồi, I'm too old. I'm waiting for you to help me go to the Pure Land. Nói là con đợi thầy giúp con đi Tây Phương Cực Lạc thôi. Okay? And I said, I can't say anything. Thầy không dám nói vậy đó. Okay? They're missing opportunity to make progress. Họ quên rằng họ tu ở đây thì họ tiến bộ lẹ hơn. They forget that when they cultivate here, they progress quicker. Okay? So when they got reborn, they're much higher grade. Lúc họ sinh vãng sanh đó, cái phẩm vị họ cao hơn. Yes. It's not easier. It's faster. Why is it faster? Tại sao tu để nó lẹ hơn là bên kia? Why is that? Much harder. It's much harder. Everything is against your cultivation. Ở cái thế gian này, mọi người đều cản trở quý vị. Your mother, your father, your son, your daughter, your husband, your body, your car, your policeman, everyone is against you. Ở cái cõi này là ai cũng cản trở mày. Everyone trust me. It's so hard again. Is that clear? Hey, Chinese people? Does it make sense to you? So much harder it is, okay, the more merit and virtue if you don't quit. Chinese people, listen to me. Mấy người Tàu và nghe thầy nói cho rõ, okay? I repeat for you Chinese people, it's much harder. And that's why if you don't quit, you create more merit and virtue. Nên quý vị thấy là càng khó chừng nào mà không có bỏ cuộc thì công đức nó càng nhiều hơn. No matter how hard it is, nó càng khó chừng nào mình càng không bỏ cuộc. Okay? Remember that. The more difficult it is, the more you should will yourself not to quit. That's how you create a lot more blessings. Như vậy tạo phước nhiều hơn. Còn nó dễ, không có gì mà cái phước nó chậm lắm, ít lắm. Alright? So why is that people are very happy, have no problem, as soon as they cultivate, they have all kinds of problems, right, Susan? Is that correct? Before it's only, 2 people you take care of. Now certainly it's 4. Lúc trước phải lo 2 đứa cháu, bây giờ lo 4 đứa cháu một lúc luôn. Doubles. Yes. And then plus, the pregnant daughter is on top of it. I mean, a recovering. Anyway, that's why. That's why when you practice, when you are fooling around, there's no problem. Quý vị mà vui chơi đó, okay, you indulge in greed, in anger, in stupidity, you don't have any problems. Quý vị vui chơi ham vui này nọ thì không có vấn đề hết đó. Phát tâm tu một cái là đủ thứ vấn đề. But as soon as you resolve to cultivate, you have tremendous problems. Why? Tại sao như vậy? Why? Does anyone know?
Yes. Maybe is it ghosts or negative energies harassing you from It's all at once. You have three kinds of obstructions. Quý vị có ba cái loại cản trở luôn. Okay. When you cultivate the three kinds of obstruction, ba cái loại cản trở khi mà quý vị tu in the Saha world, cái cõi ta bà nó có ba cái loại đó. Whereas you go to the Pure Land, you will never regress. Quý vị qua Tây Phương Cực Lạc không bao giờ thụt lùi hết đó. Không bao giờ. Never. Never regress. You always progress. Cứ tiến tới từ đều hoài. In Saha world, you make one step forward, two steps back. One step forward, two step back. One step forward, two step back. Một bước tới, hai bước lùi. Một bước tới, hai bước lùi. Cứ thụt lùi hoài. This is what happens when you cultivate. And that's why they quit. Vì nó bỏ cuộc. Because as soon as, they don't cultivate, no problem. They cultivate, one step forward, two steps back. Okay? Because the three kinds of obstructions when you cultivate, ba cái loại phiền não, ba cái loại chướng ngại khi quý vị tu. Okay? Karmic obstructions, residual obstructions, and affliction obstructions. They come and stop you. Ba cái loại chướng ngại này nó tới nó chặn quý vị lại. Okay? Karmic obstructions, retribution obstructions, and affliction obstructions. Okay? Okay. Ye trạng, bao trạng, and phản não trạng. Ba cái loại nó tới, nó dồn dập. And as you overwhelm, quý vị sẽ tối tăm mặt mày luôn. Chịu không nổi đâu. Okay? And that's what people don't realize. Quý vị không biết đó. When you cultivate by yourself in a mountain, quý vị, let's say you're here right now. You say, okay, I'm going to be a great cultivator. Quý vị ngồi đây, cứ nói bây giờ phát tâm là tôi muốn làm một cái đại chân tu. Bỏ hết tất cả, you drop everything. Okay? And you go to the mountain to cultivate. Tới chùa, tới lên núi. Trèo núi để mà tu. Đi xuống lũng trốn để mà tu, hoặc là you go down the valley to cultivate. Guess what? You have karmic obstructions, residual obstructions, and affliction obstruction. Quý vị xuống đó mà ngồi một cái là nó đủ ba cái, nó dồn nhập là điên đầu là bỏ chạy ngay lập tức. They will overwhelm you. Let me put it this way. For those of you who can cultivate by yourself and succeed by yourself, it's very small. Những cái người mà tu một mình mà thành công được rất là ít. I only think of a few people. Master Shane Hoa is one. Ngài Tiến Hóa là một. By himself. No one. Okay? No temple. No, nothing whatsoever. Không có chùa. Okay? Mà tu xong. He's a superior person. Người tầm thường. Because these obstructions will really overwhelm you. Những cái chướng ngại này quý vị không thể nào mà đối trị với nó được. Nó khó lắm. Okay? So why is that some people when they don't cultivate they have no problems, and when they cultivate there's all kinds of problems? Tại sao những người khi muốn tu thì vui chơi thì không có vấn đề gì hết, mà khi bắt đầu tu rồi đủ thứ vấn đề? Because ultimately, when you really want to do good, that's when the tests come. Khi cái vị mà muốn tu đó, muốn làm chuyện tốt á, thì đó cái thử thách nó mới tới. Còn mà làm chuyện xấu, không ai thử thách, không ai làm phá cái vị hết. When you try to do something bad, no one will trouble you. Why is that? You notice that? Mình làm chuyện tầm bậy, ít người ta phá mình, mà làm chuyện tốt, đủ thứ chuyện phá. Người ta phá, nó vây, nó quýnh ngày, quýnh đêm. They come harass you night and day when you try to do something good, something beneficial to the world. They never stop. Why is that?
Yes. Because you are under the control of the heavenly demons. Tại quý vị đang ở dưới cái sự quản trị của thiên ma. Nó giật dây mình. They're pulling your strings, you don't even know. Nó giật dây quý vị không biết luôn được nữa. Nó giỏi đồ như vậy đó. It's just too good for all of us. Nó giỏi quá đi. Có Phật mới thấy được. Only the Buddha can see them. Okay? So when you are not cultivating, you're helping them cause problems. They say, okay, fine. You're my boy. Okay? You're my girl. But when you're trying to get out of their control, they don't like it. They throw all kinds of instructions at you. Quý vị mà làm bậy thì từ ma nó không có làm phiền quý vị. Nó khuyến khích quý vị làm bậy. They actually encourage you to misbehave, to indulge, self-indulge. But when you cultivate, that's when they come and try to stop you. Khi mình tu muốn thoát cái nanh vuốt từ nó thì nó mới tới nó chặn lại. Is that clear? And they come in so many ways, nó đủ thứ cách hết. Yeah. And the funny thing is that we know those things, but when we tell you, you don't believe us anyway. Mấy thầy mấy tổ sư thấy cái đó hết, mà nói cái vị không tin thành chịu thôi. Nói là con đi Tây Phương Cực Lạc, không thích ở đây. Say you should go to Pureland. No, I love my family. I cannot be that selfish. Con thương gia đình con lắm. Con thể nào mà ích kỷ như vậy được hết á. Đi Tây Phương Cực Lạc là quá ích kỷ. I'm too selfish. I go to the Pureland for myself. Nói em nghe. Okay? You're too smart. Yes? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì không? So what happened is, let me finish my chain of thought. This slide here. Thầy nói cái vị biết. So now we up to 10. If you don't want to have existence, you have to cut off the grasping. Have no attachments. Okay? Heavy attachment. Cái thủ là cái số 9 này, cái nhân duyên số 9 này là cái thủ là cái chấp trước rất là nặng nề. Đừng có chấp trước nặng nề thì không có cái hữu, không cần vào 49 ngày. Okay? If you don't want to have any grasping, then don't love. Đừng có thủ thì đừng có thương. Love over time becomes grasping. Thương càng lâu nó thành cái thủ. Thương càng nhiều thành cái thủ. Yes? And you don't want love, then you should not have feelings. Mà quý vị đừng có không muốn có ái tình thì đừng có cảm thọ. Okay? Without feelings, you don't have feelings, don't touch them. That's what I tell my boys. Thầy nói mà quý vị mà đừng có một cái cảm xúc mà thoải mái thì đừng có đụng người ta. Yes? Not funny, huh? Only Joseph likes it. I don't know what this world is becoming. Okay? Don't touch them. Okay? You don't want to touch them. If you want to have no contact, then you should not have the sense organs. Cái lục căn nó nguy hiểm. The sense organs are troublemakers. Cái lục căn này nó là đại thủ phạm. They agitate us constantly. Cái lục căn này, cái tai mắt mũi họng này, nó cứ dao động với mình hoài. They agitate us constantly. That's why we need to meditate, to calm down. Thành chúng ta phải cần thiền để mà bình tĩnh lại. Không thiền cũng được. You don't cultivate. You are just a victim. Quý vị không chịu tu đó, không chịu thiền đó, không chịu tu hành đó, là chỉ là bị nó dao động suốt ngày suốt đêm. They agitate you constantly. And the more agitated you become, the more confused you become.
càng bị xúc động chừng nào thì càng tối trí chừng đấy. Okay? And if you have no sense organs, then you should not have that blood clot, you know. Thế đừng có nó đọng máu lại. Okay? You have no blood clot, then tell your mother not to get pregnant. Okay? Nếu muốn thành hạt máu thì đừng nói mẹ mình đừng có ngán thai ngán. Okay? If your mother doesn't want to get pregnant, tell her. Rồi nói mẹ mình đừng có thai ngán thì làm gì đó thì thầy cũng biết nữa. You want, you know, and ultimately, the Pratyeka Buddha says, he says, that's it. The root cause of all my trouble is ignorance. Cái ngài duyên giác đó, mới khám phá rằng cái nguyên căn của cái nguyên nhân chính, cội gốc của tất cả cái khổ của ngài là cái vô minh của ngài, because of ignorance. So he says, I cut off sexual desire, then none of this would happen. Thì ngài mới nói bây giờ mình chặt tất cả cái chuyện tình dục, cái lòng tham dục, thì 12 nhân duyên nó tiêu hết. Okay? And he's free. Ngài không còn bị vướng nữa. Any questions? And that's the dharma of the Pratyeka Buddha. He says, first, number one, he says, I observe the linking, the sequential happening. Thì ngày đầu tiên, ngài để ý thấy cái nhân duyên nó dẫn tới nhân duyên khác. Ngài mới phát tịch nó đã bây giờ không muốn như vậy nữa, muốn thoát cái vòng quỷ lụy này. Ok? Thì chặt. Cuối cùng chặt hết từ cuối cùng chặt cái vô minh, nó sẽ thoát hết tất cả, sẽ nhập niết bàn. He says, ultimately, he reverses the process. He travels back one step at a time until he reaches ignorance. Says, oh, I see. So originally, it's all because of sexual desire. That's why all this mess happens. So he says, I will cut off the sexual desire. Okay, then he opens his transcendental wisdom and get out of this wheel. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? And that's how Pratyeka Buddhas open the wisdom. Đây là cái phương pháp mà các ngài duyên giác dùng để mà khai mở trí huệ có. That's the end of today's lecture. Như tới kết thúc cái buổi giảng ngày hôm nay. Okay. So let's stand up and do the reverse translation. We have a lady who was 92 years old. Có một bà cụ 92 tuổi. She passed away at 9 a.m. Pacific Times last Friday. Thì bà cụ qua đời lúc mà 9 giờ sáng thứ Sáu vừa qua. Okay. And she prepared for it. Bà cụ đã chuẩn bị rồi. Đã chuẩn bị cái now she's in the number 10. Bà cụ đang vào cái số 10. Who? Existence. So that's why we do the 49 days to help her get out of this mess. Bởi chúng ta đang bắt đầu cử hành cái lễ 49 ngày để mà giúp bà cụ thoát cái vòng luân hồi này. Okay, so that she doesn't ever have to come back, để bà không cần phải trở lại cái cõi này nữa.